Vâng, xin chào các bạn và chào mừng đã quay trở lại với Relab. Ngày hôm nay thì mình có mang đến hai chiếc máy, một là Pixel 4 XL và bên này là chiếc iPhone XS Max, và chúng ta sẽ cùng so sánh tổng thể cũng như là đi sâu vào camera để xem rằng là chất lượng của chiếc Pixel 4 XL này ở cái phần camera thì nó sẽ đến đâu nhá. Và trước tiên thì khi mà vào video thì mình cũng xin là lưu ý trước rằng đây chỉ là cái phiên bản Pixel 4 XL demo bọn mình có mà thôi, chưa phải là cái phiên bản thương mại chính thức. Vì vậy nên là ở đây chỉ là một cái bài so sánh nhanh để xem rằng là cái khả năng của phiên bản này như thế nào. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng so sánh một chút về cái tổng thể ngoại hình thiết kế. Thì ở đây ở chiếc Pixel 4 XL như mình đã có nói từ trước, chúng ta sẽ có một cái mặt lưng là làm bằng cái chất liệu nhám này. Và các bạn thấy ở bên chiếc Pixel 4 XL này chúng ta có 3 cái cảm biến ở đây. Tuy nhiên thì một cái cảm biến này không phải là camera mà nó chỉ là cái cảm biến laser để hỗ trợ các bạn lấy nét tốt hơn mà thôi. Còn bên này thì các bạn đã quá quen với cả cụm hai camera của chiếc iPhone XS Max này rồi. Ở phía sau thì chúng ta sẽ có hai camera ở trên chiếc Pixel 4 XL này, một là camera tele và một cái cảm biến camera chính thì có độ phân giải là 12,2 megapixel và khẩu độ f1.73. Đây cũng chỉ là những cái thông số ở bản demo thôi, thế nên là mình cũng chưa là thật sự chắc chắn rằng là bản thương mại thì nó có như thế này không. Ở đây thì mình sẽ nói thêm một chút về cái giao diện camera. Thì ở cả hai máy này thì chúng ta đều có một cái giao diện camera nó rất là đơn giản thôi. Cái cảm giác vuốt qua lại ở trong cái phần giao diện camera này nó cực kỳ là mượt mà luôn. Và ở bên cái chiếc Pixel 4 XL này chúng ta sẽ có thêm cái phần đó là chụp ban đêm nữa, giúp các bạn có thể chụp đêm tốt hơn. Ở trên XS Max thì chưa có, ở trên cái chiếc iPhone 11 Pro thì nó mới có cơ. Đi kèm với đó thì ở đây các bạn cũng có thể là bật cái chế độ chuyển động này, nó giống như kiểu live photo ở trên iPhone ấy. Đó, mình thấy rằng là khá là đầy đủ tính năng. Pixel 4 XL thì các bạn cũng có thể là quay được camera ở cái độ phân giải là 4K nhá. Camera trước thì chỉ quay được là Full HD mà thôi. Còn camera sau thì các bạn sẽ có thể quay được là 4K và có thể là lưu trữ theo hai cái định dạng H265 hoặc là H264, khá là xịn sò. Và có lẽ là sơ qua về cái phần giao diện như thế thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với cả cái phần so hình ảnh giữa hai bên nhá. Ở bức ảnh đầu tiên thì các bạn có thể thấy rằng là cái chiếc iPhone XS Max nó có hơi một cái lớp phủ nhờ màu sắc ở trên chiếc Pixel 4 XL thì mình thấy rằng là nó sắc hơn cũng như là rực rỡ hơn so với cả chiếc iPhone XS Max. Tuy nhiên thì nó lại có hơi phần bị ám vàng. Và về cái độ nhạy sáng thì cả hai con đều cho giải nhạy sáng rất là cao. Tuy nhiên thì sang đến cái bức ảnh thứ hai thì mình lại thấy rằng là cái màu ở bên chiếc iPhone XS Max nó lại hơi bị đẩy cái tông đỏ lên quá, và lúc này thì ám vàng nó lại nghiêng về cái chiếc iPhone. Nhưng mà nhìn chung thì cả hai máy đều cho khả năng tái tạo màu sắc rất là tốt. Nếu như mà so trong phân khúc flagship và chụp đủ sáng thì không có gì mà phải chê cả. Tuy nhiên thì sang cái phần chụp thiếu sáng thì chiếc Pixel 4 XL lại cho cái ảnh nó sáng hơn hẳn, màu sắc nhìn tươi và thật hơn. Về độ chi tiết thì mình thấy rằng là Pixel 4 XL nó cũng nhỉnh hơn so với cả iPhone XS Max. Tuy nhiên thì vì đẩy sáng lên khá là cao nên là một số chỗ thì nó sẽ hơi bị noi. Nhưng mà ở cái điểm này thì mình vẫn sẽ chấm cái điểm hơn cho chiếc Pixel 4 XL. Tiếp theo sang phần chụp xóa phông thì lúc này về cái phần nước da thì iPhone XS Max cho nước da nhìn nó tươi sáng hơn hẳn. Phần ca mặt thì nó cũng nhiều hơn. Điểm này thì sẽ rất là thích hợp để cho các bạn có thể là sống ảo. Tuy nhiên thì về cái khả năng xóa phông mình chỉ đánh giá ở cái mức ổn mà thôi. Đỉnh cao thì mới là bên chiếc Pixel 4 XL. Mặc dù mình xin nhắc lại rằng đây chỉ là cái phiên bản demo thôi, nhưng mà cái sự xóa phông của nó thì rất là đáng kinh ngạc khi mà các bạn có thể đã thấy rõ nó xóa được từng sợi tóc một luôn. Và đoạn chuyển thì nó cũng rất là mượt chứ nó không bị bệt như kiểu là trên chiếc iPhone XS Max. Về phần cam trước thì Pixel 4 XL cũng cho chi tiết khá là tốt, nhưng cái cam này nó khá là chập chờn nên là mình xin phép sẽ không được đánh giá nhiều. Còn về cái khoản quay video thì khả năng thu âm của cả hai con máy này đều rất là tốt nhá. Nhưng mà cái chiếc iPhone XS Max thì nó sẽ thu âm hơi nhỏ hơn một chút xíu. Chi tiết của cả hai máy thì có thể coi là ngang nhau, nhưng mà mình thích cái màu của iPhone hơn bởi vì nhìn nó vẫn có cái nét nó đậm đà hơn. Tuy nhiên thì về khoảng chống rung Pixel 4 XL lại cho cái kết quả nhỉnh hơn so với cả iPhone XS Max. Tổng kết lại thì có thể thấy rằng là cái phiên bản của chiếc Pixel 4 XL mặc dù chỉ là demo mà thôi, nhưng khả năng chụp thiếu sáng cũng như là cái khả năng quay video rồi chống rung các thứ thật sự là ổn. Và khi mà đặt cạnh chiếc iPhone XS Max thì nhiều lúc nó còn nhỉnh hơn cơ. Và cá nhân mình thấy thì đây là một chiếc máy mà rất đáng để chúng ta mong chờ trong thời gian tới. Các bạn vừa nghe chất lượng thu âm từ iPhone XS Max và Pixel 4 XL ở một cái môi trường nó khá là ổn. Mình sẽ quay thật là nhanh á để xem là nó có bị xé hình hay là không. Đó. Ok. Bây giờ
Và trên đây cũng là tất cả những gì mà bọn mình muốn chia sẻ với các bạn về cái chất lượng camera ở trên chiếc Pixel 4 XL cũng như là ở trên iPhone XS Max. Vậy thì các bạn chọn cái chất lượng camera của chiếc máy nào hơn, ở team Pixel hay là trên iPhone, thì hãy để lại ý kiến của mình ở ngay phần bên dưới comment. Và đừng quên nhấn like, nhấn subscribe cũng như là ấn nút chuông để theo dõi những cái video tiếp theo giống như thế này ở trên Relab. Còn bây giờ thì video đến đây là kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại. Đúng nhỉ? Cảm cái này là cảm biến lấy nét hay là gì ạ? Cảm biến laser đấy.